Zogi Jonam Lai, Janju Badu Dani Gabsuji, Dagi Jinzogi Bezonamgi, Dola Bunja Zangi Druba, Jo, Zangi Chuda Zogi Jonam Lai, Janju Badu Dani Gabsuji, Dagi Jinzogi Bezonamgi, Dola Bunja Zangi Druba, Jo, Zangi Chuda Zogi Jonam Lai, Janju Badu Dani Gabsuji. Dola Bunja Zangi Druba, Jo, Zunjanam Jendiwan and Devin Gunan, the Bergija, the one on one Gigulan, the Wangija, the one on me, the Wangijing and Jamangi under Tangumlan never Georgia, Zunjanam Jendiwan on the Regulan, the Bergija, the one on the Wangigulan, the Wangija, the one on me, the Wangijing and Jamangi under Tangumlan never Sunjanam Jendiwan on the Regulan, the Bergija, the one on the Wangigulan, the Wangija, the one on the Wangija. Yenin Janangi Danda Danyam Lana Berger Gangi, Tutsing Yazon, Tawadam Jebonaja, and the Janet. Gotam de la Jaza, Gumbulu Duaria, the one of Tommy, and Jumanji, the Otajiga, Chungin, Margamilla Jinjigam Baba Woman to Bangama, Bagala Manama Guja, and Zoy, Gamba, and Jupan, the Shalaman Jibaba. Then did the magic is a beginning about the bottom gender, and Namola, and all on the Jiga, Jubanami, and Hamjig to the So, as usual, first of all, I would like to welcome you all for this teaching, the teaching of the Buddha Samantabhadra Exploration Prayer. Trước tiên là thầy xin được chào đón tất cả quý vị đạo hữu đến cái buổi giảng pháp tối ngày hôm nay. Chủ đề của buổi tối ngày hôm nay chúng ta vẫn tiếp tục với cái lời cầu nguyện của Đức Phật Phổ Hiền. Phổ Hiền, lời cầu nguyện của Đức Phật Phổ Hiền. So, in the last teaching, we talked about the ignorance of ours. That means there are two kinds of ignorance. One which we call co-emergent ignorance, and secondly, the conceptual ignorance. So both of this ignorance is the very reason of the delusion of this world, or delusion of our own, because this two ignorance, which the co-emergent ignorance is a distraction, unaware of the reality of the mind, and the distraction is the co-emergent distraction because it arises in our mind because of the appearances. We cannot, or we do not understand the reality of the appearances, because the reality of the appearances is constantly changing and impermanence, momentarily changing. But because of this repeat speed arising and passing away, we are not able to understand that reality, because we think that, oh, I see this flower yesterday, and this flower, when I see the flower today, we think that both this flower is the same that I saw yesterday. But in a reality, it changes momentarily, and it arising, passing. That is what the reality is. What we call conventional truth. It arises, it passes away. But because of this speed, arising, passing momentarily, because of this speed, we cannot understand the reality, because we do not have that wisdom, and our mind constantly distract to these appearances. So that is what it says. Co-emergent ignorance is distraction as well as unaware of the reality of our own ground nature.
the nature of our own mind or the Buddha's nature. So that is co-emergent ignorance. And secondly, the conceptual ignorance is, it says that we constantly have this concept that I is like little important than others. We mostly value ourselves and we do not value others because we think that we are really very important, because we feel that we are little superior. We feel like that because of our ignorance. Actually, it is because of our ignorance, and constantly we discriminate oneself and others. That is, we call attachment towards oneself and aversion towards others, a kind of feeling of the closeness towards one's and feeling of far, a feeling of kind of aversion towards others. So this kind of dualistic mind is called conceptual ignorance. So both this ignorance is the causes of all the delusion in this world. So that is what it says in the previous teaching. Yeah. Trong cái buổi giảng trước thì chúng ta đã được thầy giảng về hai cái loại, gọi là hai cái loại vô minh, mà hai cái loại vô minh này nó do cái việc mà chúng ta không chú tâm, hay là do cái việc chúng ta sao lãng, tức là chúng ta không có chánh niệm, cho nên là chúng ta bị rơi vào cái trạng thái vô minh. Và hai cái trạng thái này nó là nguồn gốc của tất cả những cái sự sai lầm, sự mê lầm, sự lầm lạc của chúng ta trong thế giới này. Chúng ta bị đánh lừa bởi những cái ảo tưởng, những cái ảo giác về tất cả những sự vật và hiện tượng mà xuất hiện trước chúng ta và chúng ta cảm thọ được. Chúng ta vì vô minh và mê mờ cho nên là chúng ta không nhận thức được bản chất thực sự của mọi sự vật và hiện tượng xuất hiện trước chúng ta mà chúng ta cảm nhận được. Chúng ta cứ nghĩ là tất cả các sự vật và hiện tượng đấy là đều là bền vững và lâu dài, nhưng mà thực ra không phải như vậy. Tất cả các sự vật và hiện tượng mà xuất hiện trước chúng ta nó đều mang bản chất là vô thường và nó thay đổi từng phút giây một. Mọi sự vật và hiện tượng nó xuất hiện thì nó đều theo một cái quy trình, đấy là nó nảy sinh, nó phát triển và nó suy tàn một cách nhanh chóng, và nó xảy ra từng phút giây một. Ví dụ như là ngày hôm trước chúng ta nhìn thấy bông hoa, ngày hôm sau chúng ta ra chúng ta cũng nhìn thấy bông hoa, nhưng mà chúng ta không hề biết được rằng là bản thân cái bông hoa đấy nó cũng đang thay đổi từng phút giây một, và từng phút giây một trôi qua thì bông hoa đấy nó cũng đang trải qua một cái quy trình là phát sinh, sinh khởi, phát triển, và nó phải tàn úa đi, nó héo úa đi. Thì đấy là cái mà chúng ta không nhận thức được về bản chất của mọi sự vật và hiện tượng ở trước mặt chúng ta, bởi vì do vô minh, do mê mờ mà chúng ta bị lầm lạc về bản chất của mọi sự vật và hiện tượng. Cái điều thứ hai ở đây là chúng ta bị vô minh và mê mờ bởi vì là cái tâm nhị nguyên của chúng ta. Chúng ta bị lầm lạc bởi tất cả những khái niệm nó đánh lừa chúng ta. Ví dụ như là vì xuất phát từ cái tôi, từ cái bản ngã của chúng ta, cho nên là tất cả những cái gì mà thuộc về chúng ta, thuộc về cái của tôi, của ta thì chúng ta yêu thích, và những cái gì gần gũi ta thì chúng ta rất là yêu thích. Và ngược lại là chúng ta phát sinh cái tâm sân giận, đố kỵ, ghét bỏ đối với những cái gì mà không thuộc về ta mà thuộc về người khác, những cái thứ gì mà không gần gũi với ta. Như vậy là chúng ta sinh khởi và cái tâm nhị nguyên, tâm yêu ghét, tâm sân giận, tâm bám chấp, và đó chính là nguồn gốc mà dẫn đến sự ảo tưởng, ảo giác, mê mờ và lầm lạc. Và đấy cũng chính là nguồn gốc gây ra khổ đau của chúng ta ở trong cái cõi luân hồi này. Khenpo lạc. So, as I have mentioned about these two kind of ignorance, and this two kind of ignorance is the reason why we are dwelling in this samsara.
because our mind is distracted, because we do not know the reality of this truth. So that is what it says. And this here, these are all about the causes of the illusion and delusions, the worldly illusion and delusions. So one has to understand what kind of causes it creates, what kind of causes creates this worldly delusion, and what kind of action by leading by this ignorance and so on. Because of this ignorance, we react in many other ways, such as like a killing, stealing, like a sexual misconduct, and many other things, such as like the action of our body, speech, and mind. Because of that, one suffer and one do without having any control of our own, and suffer by suffering of this kind and that kind, like a mental suffering and physical suffering. There are many kind of suffering that because of this ignorance, and which the ignorance leads to the other afflicted emotions, and we engage in the sinful activities. So that is why we suffer, we dwell in the samsara, we constantly circle in this cycle of existence. That is the reason. And that is what it says here, the causes of the suffering. And one has to understand these are actually all the Buddha's teaching are the similar. The main goal is to give a teaching. When Buddha gave a teaching to the disciples, every Buddha has the same goal, to give a pure teaching to these people or sentient beings, so that they can able to understand and to walk on the path, so that they can cut the root of this ignorance. Every Buddha has the same goal of giving teaching. The purpose to give a teaching to the sentient beings is to walk on a path with purity of mind and cut the root of the samsara. That is the ultimate goal of all the Buddha's teaching. Yes, Lord. Yeah. Ở đây chúng ta phải hiểu rằng là hai cái loại vô minh đó nó dẫn cho chúng ta phải trôi lăn ở trong cõi luân hồi này không ngừng nghỉ, bởi vì tâm của chúng ta bị sao nhãng. Và vì tâm của chúng ta bị sao nhãng cho nên là chúng ta không nhận thức ra được cái chân lý hay là cái bản chất của sự thật. Và vì là những cái ảo tưởng, những cái ảo giác, những cái mê mờ, những cái lầm lạc đó mà chúng ta cứ mãi trôi lăn ở trong luân hồi. Vậy thì những cái nguyên nhân nào dẫn đến những cái sai lầm, những cái mê mờ, những cái lầm lạc thế tục thế gian như vậy? Và những cái loại hành động nào dẫn chúng ta đến những cái mê mờ, những cái vô minh đó? Bởi vì chúng ta vô minh, chúng ta không hiểu biết, cho nên là chúng ta mới phạm những cái lỗi lầm như là sát sinh, như là nói dối, như là ăn trộm, như là tà dâm, như là dùng các chất gây nghiện chẳng hạn. Thì chúng ta phạm những cái ác nghiệp đấy bằng cả thân, cả khẩu, cả ý của mình, tức là phạm các ác nghiệp bằng cả thân, khẩu, ý của mình. Vì chúng ta không hiểu biết được, cho nên là chúng ta không kiểm soát được chính bản thân mình. Và vì không kiểm soát được chính bản thân mình, cho nên là chúng ta phải trải qua những cái khổ đau. Những cái khổ đau này bao gồm cả khổ đau cả về tinh thần và khổ đau cả về thể xác. Và bởi vì chúng ta vô minh, cho nên là chúng ta bị chi phối bởi những cái cảm xúc tiêu cực của chúng ta. Những cái cảm xúc tiêu cực của chúng ta nó dẫn dắt chúng ta đến với những cái hành động sai trái, những hành động tội lỗi. Và vì thế cho nên là chúng ta cứ mãi phải trôi lăn ở trong cõi luân hồi này. Và như vậy thì chúng ta cần phải hiểu được rằng
là có một sự thật là tất cả các chư Phật đều dạy chúng sinh một điều giống như nhau, và tất cả các cái mục tiêu của việc ban giáo pháp của tất cả chư Phật đều giống như nhau. Đấy là tất cả các chư Phật đều muốn chúng sinh đi trên con đường đúng đắn, đều muốn chúng sinh đi trên con đường tịnh hóa tâm thức của mình. Và tất cả chư Phật thì đều muốn chúng sinh là cắt bỏ hay là đoạn tuyệt với cái nguồn gốc của sự vô minh. Thì mục tiêu tối thượng, mục tiêu rốt ráo của tất cả các vị Phật khi mà giảng pháp cho chúng sinh thì đều nhằm để giúp cho chúng sinh đoạn tuyệt được với nguồn gốc của vô minh, và đều giúp cho chúng sinh đi trên con đường giác ngộ và giải thoát. Khenpo. Okay, so in the text here it says Nizin lone thesomte jimba thamo ke bale bacha tup rimgede zenu godan nedan ro de ngadan chembe nge ilon chape debe don de daji ten chupa teso. So here it says Nizin means dualistic mind, you know, to feeling of kind of, you know, the closeness towards oneself and feeling of aversion towards others, which is literally we feel afar from you, that we, you know, we feel that is, you know, we have a kind of concept that is not ours, that is not our people, that is not our family. They are, you know, they are far from us, they are like enemy, you know, this kind of concept. So dualistic mind, I, you, this kind of things, right? So this kind of dualistic mind itself is a doubt. It says itself is a doubt. That dualistic mind is a doubt itself. From the arising of subtle clinging, habitual tendencies become successively heavier. Food, wealth, cloth, your home and companions. The five sense pleasure and your loved one. You are tormented by your desire for all these enjoyable things to which you are attached. They are worldly delusion. So here it says dualistic mind itself is a doubt. So this doubt, Shimbatam, from the arising of subtle clinging. So you will have, when you have a doubt of this kind of dualistic mind, then from arising of subtle clinging towards oneself, because it creates a kind of subtle clinging or a very small kind of attachment towards one. And this attachment towards one, because of that, it strengthened attachment towards oneself. And because of these habitual tendencies, when it strengthens, successively it heavier, means it strengthens one by one, day by day. It means your attachment becomes stronger towards oneself, and aversion towards others, it becomes stronger, heavier and heavier day by day, successively, right? So because of these things, food, wealth, clothes, your home and companion, now you will feel that this, you will have attached towards this food, wealth, clothes, your home and companions, because you think that these are very important to be happy. These are the object to be happy. Without this kind of things, we cannot happier. We become so, we will be suffer if we do not have this kind of thing. So you will have those kind of conceptual attachment towards these things, because you think that I'm very important,
you value yourself much more than others. You love yourself much more than others because of this doubt, attachment, doubt of the dualistic mind. So that is why these are all happen because of this dualistic mind, this doubt. Yeah. Ở đây chúng ta bước vào cái nội dung của cái phần đoạn cầu nguyện tiếp theo của Đức Phật phổ Hiền. Chúng ta đọc ở đây là: tư tưởng nhị nguyên sinh ra sự nghi ngờ, từ sự bám chấp vi tế xoay chuyển thành tâm đối đãi, khuynh hướng nhị nguyên trở nên mạnh mẽ hơn và tăng dần. Thực phẩm, tài sản, quần áo, nhà cửa và bạn bè, 5 đối tượng của giác quan và gia đình yêu thương của bạn. Tất cả những điều này gây đau khổ vì tâm tham luyến và thèm khát. Chúng là ảo tưởng của thế gian, các hành vi bám chấp thì vô tận. Khi quả của sự bám chấp chín muồi, bạn sanh vào cõi ngã quỷ, bị hành hạ bởi tham muốn và khao khát, bị khốn khổ, đói và khát. Ở đây thì chúng ta phải hiểu, ở trên thầy đã giảng về tâm nhị nguyên. Thế nào là tâm nhị nguyên? Tâm nhị nguyên tức là luôn luôn xuất phát từ cái tôi và người khác. Những cái gì thuộc về của ta, của gia đình ta, của chúng ta thì chúng ta rất yêu thích, chúng ta bám chấp, chúng ta bảo vệ, chúng ta đánh giá cao. Còn những cái gì không phải là của ta, của người khác, kẻ khác thì chúng ta ghét bỏ, chúng ta giận dữ, chúng ta đánh giá thấp, chúng ta coi thường. Như vậy là luôn luôn có hai cái sự khác biệt, tôi và người khác ở đây. Đó chính là tâm nhị nguyên. Và từ cái tâm nhị nguyên này nó mới dẫn đến sự bám chấp. Bám chấp là cái gì? Thứ nhất là nó bám chấp ở đây là gì? Từ cái tâm nhị nguyên đấy nó xảy ra cái sự nghi ngờ giữa bản thân ta và người khác. Và cái sự nghi ngờ này nó tạo ra tâm bám chấp. Và cái tâm bám chấp này thì mỗi ngày nó đều tăng lên, nó tạo thành tập khí của chúng ta. Và cái tập khí này ngày càng tăng trưởng, ngày càng nặng nề hơn. Và mỗi một ngày trôi qua, từng ngày một, thì cái tập khí bám chấp vào cái tôi, cái của tôi, của chúng ta ngày càng tăng lên. Đồng thời cái tâm sân giận, tâm ghét bỏ với những thứ không phải của ta, không phải của gia đình chúng ta, không phải của chúng ta thì nó cũng càng tăng lên theo. Như vậy là cái tập khí bám chấp này, sân giận này nó cũng tăng cường theo thời gian và trở thành một tập khí của chúng ta. Cái sự bám chấp này nó gắn liền với thực phẩm của chúng ta, nó gắn liền với tài sản của chúng ta, nó gắn liền quần áo của chúng ta, nó gắn liền nhà cửa của chúng ta, nó gắn liền với bạn bè, anh em của chúng ta. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta cho rằng là những cái thứ này chính là biểu hiện của sự hạnh phúc. Nếu như không có những thứ này thì chúng ta sẽ không có được hạnh phúc. Do vậy chúng ta luôn luôn bám chấp, chúng ta tham luyến, chúng ta bảo vệ, chúng ta giành giật những thứ này về phía chúng ta. Còn những cái gì mà không phải là của chúng ta thì chúng ta ghét bỏ, chúng ta coi thường. Thì đấy chính là cái tâm nhị nguyên, nó sẽ dẫn đến sự nghi ngờ, dẫn đến sự bám chấp và đến sự bám chấp rất mạnh mẽ vào những cái thứ mà chúng ta coi là thuộc về mình. Okay, so here we all have to understand the meaning here, because here it says, when our habitual tendencies become successively heavier, we will have strong attachment towards food, wealth, clothes, your home, companion, and the five sense pleasure, and your loved one. Of course, this happened because of the attachment mostly. But there's nothing wrong about,
to use those things. Like if you consume a food, if you consume a food 3 times or 2 times a daily, that is good because we have to survive. But here the meaning is, when one have a strong attachment towards this food, you have a very heavy, strong attachment towards the food, then what happened? Okay, so one has to consume food to survive. That is what Buddha, the Shakyamuni, taught the monks to. You have to consume food to survive, not to strengthen your attachment, but to use it for survive, so that you can walk on a path and purify one's mind. So there's nothing wrong to consume food, but one has to understand. You have to consume or use, or you have to use the food, but try your best not to have a strong attachment towards these things. It is good to have a wealth also. There's nothing wrong to have a wealth. But when you have a strong attachment towards this wealth that you have, then what happens? It creates a lot of problem, because you may feel that, oh, I'm very, very important person because I have earned all this wealth, and your afflicted emotions strengthen, such as like your greed. You feel yourself most important, and you look others very disdainfully, very badly, talk very badly. So these things are happen. So here one has to understand that you have to consume all these things. There's nothing wrong to consume these things, but try your best not to have a strong attachment towards these things. You have to have food, but not to strengthen your attachment, but to survive, and so that you can help oneself as well as others. It is very good to have wealth also. If you do not have strong attachment towards this wealth, you can use for yourself, for your family members, and then you can also use for the others, for the society, for the betterment of the society and others. So that is how you can use these things, and you can also use these things for the betterment, for your own progress of the path. And then, okay, yeah, now you can interpret this one. Yeah, Ebola. Yeah, Ebola. Yeah. Yeah. Ở đây khi mà chúng ta nghe cái lời cầu nguyện của Đức Phổ Hiền, Ngài nói rằng là cái tâm nhị nguyên ấy thì nó sẽ dẫn đến cái sự nghi hoặc, cái tâm nghi ngờ của một người nào đó. Và cái sự gọi là bám chấp vi tế nó ngày càng tăng trưởng. Và khi mà nó tạo thành một cái tập khí bám chấp, thì cái tập khí này mỗi ngày nó lại trở nên nặng nề hơn. Và cái tập khí này nó bám chấp tới tài sản, tới của cải, tới thực phẩm, quần áo, nhà cửa và bạn bè. Thì chúng ta hiểu cái điều này như thế nào? Bản thân Đức Phật khi Ngài còn tại thế, Ngài dạy rằng là chúng ta cần phải tiêu dùng những cái thực phẩm, những cái thức ăn, thức uống để mà tồn tại, để mà sống sót. Và nếu như mà chúng ta may mắn, chúng ta có giàu có, chúng ta làm ra rất nhiều của cải, rất nhiều vật chất, rất nhiều thực phẩm, thì chúng ta phải sử dụng như thế nào cho nó đúng đắn. Thông thường khi mà một người thành đạt trong cuộc sống, làm ra rất nhiều tiền bạc và của cải, thì tự nhiên là người ta trở nên rất quan trọng, và người ta cho mình là rất là quan trọng. Và khi mà người ta đánh giá cao, đề cao chính cái bản thân mình, thì đồng nghĩa với việc là người ta coi thường những người khác, đặc biệt là coi thường những người mà không được thành đạt như mình,
không có nhiều của cải thực phẩm như mình. Như vậy thì đấy là do cái tâm bám chấp mà nó dẫn người ta đến mê mờ và lạc lối như vậy. Nhưng nếu như mà một người mà không mê mờ lạc lối thì khi mà người ta có được nhiều tài sản, có được nhiều của cải thì người ta sẽ sử dụng như thế nào? Thứ nhất là người ta vẫn tiêu dùng cái tài sản đó một cách đúng đắn, một cách phù hợp, không xa hoa lãng phí. Nhưng mà đồng thời người ta sử dụng cái tài sản đó một cách có ích, một cách hữu hiệu để làm lợi lạc không phải chỉ cho bản thân người ta mà còn làm lợi lạc cho những người sống xung quanh người ta, làm lợi lạc cho xã hội xung quanh người ta. Người ta dùng cái tài sản đó để giúp cho xã hội, giúp cho những người khác, và người ta không phát sinh một cái tâm kiêu mạn, không phát sinh một cái tâm bản ngã, tự cho là mình quan trọng, tự cho là mình ghê gớm, mà vẫn tôn trọng những người khác ở trong xã hội và vẫn luôn luôn yêu thương, giúp đỡ, chia sẻ với những người khác trong xã hội. Thì đó chính là cách sử dụng cái tài sản, cái sự giàu có của mình một cách đúng đắn, mà không bị rơi vào cái cực đoan của việc bám chấp, không rơi vào cái cực đoan của cái tôi, bản ngã. Thì đó chính là cách thức mà chúng ta tiến bộ trên con đường đạo lộ khi mà chúng ta may mắn có được nhiều tài sản, có được nhiều của cải, có được nhiều thực phẩm hơn người khác. Khenpo. And then when you strengthen your attachment, and then you will have attachment towards all these objects, like a five sensual pleasure, the object of the sensual pleasures. And you will strengthen that attachment towards all these pleasures and your companion, your loved one, your family members. You know, it is good to have a very good relation towards your family members, towards your elders, towards your children. You know, it is really very good, because Buddha himself said that in the Mahamangala Sutta. Buddha said that you have to look after your parents, because they are very kind to you, because they, you know, feed you in the earlier of your like when you are very small. So because of these many reasons, one must look after all your parents, your children. You have to take responsibility and all, but not to strengthen your attachment towards them. One has to understand, of course, it is important to look after, take care all of this, all of the your family members, but not to strengthen your attachment, but to improve your purity of mind, improve your quality of the mind. That is the reason why we have to do that. Buddha said that, and it is really very important. But here, when you develop your attachment towards all, you know, family members and the object of the sensual, like essential pleasure, then what happened? It will make you suffer. Here it says you are tormented by your desire for all these enjoyable things to which you are attached. Because when one attached to those things, then it will, you know, you are tormented by this desire. Because whenever you have a strong desire or attachment towards something, that means you are not satisfied at this present moment, whatever you have. You are not contented with what is there. You wanted something more, or you wanted something which is not there. So that is the reason that tormented, or that makes you suffer, because there you are not satisfied with this present moment. It makes you so suffer. That is why Buddha himself said that know the suffering, abandon the cause of suffering. So Buddha, when he taught the Four Noble Truths, when he turned the wheel of Dharma of the Four Noble Truths, he says that know the suffering that you have and abandon the cause of suffering. Otherwise, you cannot
you cannot come out of this suffering, because the cause is there. Until you remove that cause, you will not be free from this result of the suffering. So that is what it's Buddha himself said that. So attachment towards something, like in human realms, we have a lot of suffering. Like, when we take birth in here, we suffer from a lot of suffering. Aging is suffering, and illness, some disease you have when you age, when you grow up. And then when we die, we have a lot of suffering. These are the major suffering. As well as there are suffering like, wanted things not happening, which you desire, unwanted things happen mostly, which is the reality of this human realms or the samsara. And whatever you wish to meet, you do not meet that circumstances or the causes. And whatever you do not want it to meet, it always comes as a result. You don't want it to have those problems, but always mostly it happens with us, not with me, not with you, but with all the human beings. We have those things. So when you have this strong attachment towards something, then you will be tormented by this desire, by this attachment, because you are not satisfied with the present, with the things that you have. So that is what it says. Yeah. Ở đây thì cái lời cầu nguyện của Đức Phật Phổ Hiền giải thích cho chúng ta hiểu rất là rõ là vì sao chúng ta lại bị khổ đau. Bởi vì khi mà chúng ta bám chấp tới tất cả những cái sự vật và hiện tượng đó, chẳng hạn như là chúng ta bám chấp, bám luyến, tham luyến vào những cái người thân yêu của chúng ta, những thành viên ở trong gia đình của chúng ta, những người già trong gia đình của chúng ta, rồi trẻ em ở trong gia đình của chúng ta, thì cái điều này rất là rõ. Chúng ta hẳn còn nhớ là cái kinh Đại Phước Đức mà thầy đã giảng cho chúng ta hồi đầu năm nay. Trong kinh Đại Phước Đức thì Đức Phật dạy chúng ta là phải biết yêu thương ông bà, cha mẹ, vợ con, rồi những thành viên ở trong gia đình, con cái của chúng ta. Thì trong kinh Đại Phước Đức, Đức Phật dạy thấy rất là rõ. Tại sao? Bởi vì là ông bà, cha mẹ là những người sinh ra chúng ta, đã nuôi dưỡng chúng ta, dạy dỗ chúng ta khôn lớn, cho nên là chúng ta phải báo đáp cái ơn sâu đó. Chúng ta phải yêu thương và đối xử rất tốt đẹp với ông bà, cha mẹ, với những thành viên ở trong gia đình của chúng ta. Rồi chúng ta có nghĩa vụ phải chăm sóc con cái của chúng ta, nuôi dưỡng con cái của chúng ta trưởng thành. Thì trong kinh Đại Phước Đức, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã nói điều đó rất là rõ. Thế nhưng cái việc mà chúng ta chăm sóc ông bà, cha mẹ, vợ con, người thân, con cái không có nghĩa là chúng ta bám luyến một cách vô minh vào những người thân của chúng ta. Mà ngược lại, khi mà chúng ta bám luyến một cách vô minh vào người thân của chúng ta thì có nghĩa là chúng ta sẽ bị khổ đau và chúng ta sẽ không thể tịnh hóa cái tâm thức của mình được. Bởi vì sao? Bởi vì khi mà chúng ta, cái tâm bám chấp, bám luyến, tham luyến của chúng ta ngày càng trở nên mạnh mẽ và chúng ta luôn luôn cố gắng đạt được những cái điều làm chúng ta hạnh phúc mong muốn thông qua 5 cái giác quan của mình: mắt, mũi, lưỡi, tai, tay. Tức là 5 cái giác quan của chúng ta thích cái gì thì chúng ta luôn luôn cố gắng là đạt được cái đó để làm hài lòng. Và khi mà chúng ta đạt được thì chúng ta cảm thấy hài lòng và cảm thấy sung sướng, cảm thấy hạnh phúc. Nhưng tất cả những cái điều mà làm cho chúng ta hạnh phúc, làm cho chúng ta sung sướng cũng đồng thời là những thứ làm cho chúng ta bị khổ đau. Tại sao lại như vậy? Ở đây cái lời dạy của Ngài Phổ Hiền rất là rõ là bất cứ cái gì hấp dẫn mà mang đến hạnh phúc thì cũng đồng thời mang đến khổ đau. Bởi vì sao? Bởi vì chỉ cần chúng ta không đạt được cái điều hấp dẫn, điều hạnh phúc đó thì ngay lập tức là tâm thức của chúng ta
cảm thấy không đạt được, và chúng ta bị thất vọng, chúng ta bị hụt hẫng, và ngay lập tức là chúng ta chuyển cái trạng thái từ hạnh phúc sang khổ đau ngay lập tức. Thế ở đây thì trong cái lời dịch tiếng Việt ở đây, người ta nói rằng là tất cả những điều này gây đau khổ vì tâm tham luyến và thèm khát. Chúng là ảo tưởng của thế gian. Các hành vi bám chấp thì vô tận. Khi quả của sự bám chấp chín mùi, bạn sanh và có ngã quỷ, bị hành hạ bởi thèm muốn và khao khát, bị khốn khổ và đói khát. Khi ở đây là gì? Là chúng ta có rất nhiều cái khổ đau ở trong cái cuộc sống này. Ngay từ khi mà chúng ta sinh ra, chúng ta được cha mẹ sinh ra, thì chúng ta đã phải chịu những khổ đau rồi. Sau đó dần dần lớn lên thì chúng ta cũng phải chịu rất nhiều khổ đau. Và khi mà chúng ta bị rất là nhiều cái bệnh tật, dày vò, đau đớn, và cuối cùng là chúng ta già đi, và cuối cùng là chúng ta phải đối mặt với cái chết. Và cái chết chính là sự khổ đau lớn nhất. Như vậy là trong suốt quá trình cuộc đời của mình, chúng ta phải trải qua rất nhiều khổ đau. Ví dụ như là chúng ta mong muốn đạt được những điều này, nhưng mà thường là trong cuộc đời phần lớn những điều mong muốn thì lại không đạt được. Vậy là không đạt được những điều chúng ta mong muốn, chúng ta kỳ vọng, chính là một loại khổ đau. Rồi chúng ta muốn gặp anh X, chị Y, nhưng mà chúng ta lại không gặp được anh X, chị Y, mà chúng ta lại toàn gặp anh A, chị B. Mà anh A, chị B là toàn là những người mà chúng ta không thích, toàn là những người chúng ta ghét, chúng ta giận. Và cuối cùng là chúng ta toàn phải gặp những người chúng ta ghét giận mà không gặp được những người chúng ta yêu thích. Thì cái việc mà không gặp được những người mình yêu thích mà toàn phải gặp những người mà chúng ta ghét, thì đấy lại là một loại khổ đau nữa. Và trong cuộc sống của chúng ta thì có quá nhiều khổ đau, và Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã dạy chúng ta ngay ở trong cái bài pháp đầu tiên. Khi mà Ngài truyền pháp luân lần đầu tiên, Ngài giảng về tứ diệu đế, hay còn gọi là 4 cái sự thật cao quý. Ngài dạy điều đầu tiên, Ngài nói rằng là chúng ta phải hiểu được cái sự khổ đau của chúng ta, hiểu được khổ là cái gì. Và điều thứ hai Đức Phật dạy chúng ta là gì? Là phải loại trừ cái nguyên nhân gây ra đau khổ. Bởi vì nếu như mà chúng ta không loại trừ được nguyên nhân gây ra đau khổ, mà chúng ta tiếp tục tạo ra nhân gây ra đau khổ, thì đương nhiên là sau đó thì chúng ta cần phải trải nghiệm những đau khổ mà do chúng ta gây ra. Như vậy là chúng ta đừng quên, ngay ở trong cái bài pháp đầu tiên, khi mà Đức Phật truyền pháp luân, Đức Phật giảng về tứ diệu đế, thì Ngài đã nói với chúng ta về hiểu về nguyên nhân của sự khổ và loại bỏ những nguyên nhân của sự khổ đó. Thì ở đây bám chấp, tham luyến, vô minh chính là nguyên nhân dẫn đến khổ đau của chúng ta. Thì đương nhiên là chúng ta phải loại trừ nó, thì chúng ta mới hết khổ đau. Còn chừng nào mà chúng ta cứ bám chấp, cứ tham luyến, thì đương nhiên là chúng ta sẽ còn tiếp tục khổ đau. Đấy chính là cái lời giảng của Đức Phật Phổ Hiền rất rõ ràng như vậy. Khenpo là. And here, so these are all worldly delusions. Which things are worldly delusion? The worldly delusions are, the doubt that makes you feel attached to something. And also, the attachment, when unwanted things happen, you will feel a kind of aversion towards this situation, a kind of small desire which soon turn into clinging and strong attachment. A small desire, you wanted to get rid of something, or you do not like something, a situation, a person, or whatever. You wanted to get rid of that with that situation. But when it doesn't happen, then you will feel a kind of aversion towards this situation, these people, or whatever happened. So all these worldly things and attachment, strong attachment towards food, wealth, like clothes, companion, and sensual pleasures, the objects, whoever you attach to, have a strong attached to, and to act with
you react with your body, speech, and mind. These are all the worldly delusions. That is what it says. They are worldly delusions. So, and the karma which caused by this duality, the karma which caused by duality of the mind, you feel I and there, this kind of duality mind. When this karma of your body, speech, and mind caused by this kind of duality of the mind, this is an endless process of this samsara. It is kind of never ending. When you feel something and you have an attachment towards those things, and you try to get these things with your motivation or whatever you do, this makes a lot of problem or a lot of suffering, because you have a strong attachment towards this thing. When you do not get that thing, you will have a strong aversion towards that situation. So this attachment and aversion is a same coin. Whenever you have a strong attachment, you will have a strong aversion towards the opposite of the thing that you feel. If you wanted to get something and you do not get that one, that means you will have aversion towards that. So this goes, attachment and the aversion goes together, because it's like a same coin, but it has a different face, right? So that is what these are all the endless process of the samsara. So one has to understand, because all these things created by your own duality of the mind, which itself is a doubt, then it will become heavier and you will have a strong attachment towards all those things, because you do not know the reality of those things. You do not know the reality of this samsara. So that is what, the endless process of the samsara will never ending. You will take birth, or you will engage in those karma, those sinful activities, protect oneself by the strong attachment, and try to take revenge towards others, and by that you are reacting with your body, your speech. You will talk with others very badly. By your body, you will try to take revenge, beat, kill, or whatever possible that you can do. These are all happen because of this small doubt becomes attachment, then strong attachment towards all these things. Yeah. Ở đây thì chúng ta hiểu rằng là Đức Phật Phổ Hiền đang cố gắng chỉ cho chúng ta cái quy trình hay là cái con đường từ đâu mà nó dẫn cho chúng ta bị trôi lăn ở trong luân hồi. Thì chúng ta hiểu một cách rất đơn giản như thế này, là xuất phát từ cái tâm nghị nguyên của chúng ta, là từ có cái suy nghĩ là có tôi và có anh, thì dẫn đến cái tâm lý nghi ngờ của chúng ta. Tâm lý nghi ngờ nó dẫn đến cái việc, cái tâm lý sợ hãi. Sợ hãi nó dẫn đến bám chấp, và bám chấp ở đây nó sẽ dẫn đến cái sự ngày càng gia tăng, cái tập khí của chúng ta ngày càng gia tăng. Nó dẫn đến cái việc là chúng ta muốn có được tất cả những thứ như là tài sản, của cải, danh vọng, anh em, bạn bè, những người quen thuộc của chúng ta. Và chúng ta phải hiểu rằng là cái sự tham muốn nó chính là nguồn gốc của khổ đau. Cái sự tham muốn của chúng ta, khi mà chúng ta đạt được điều mà mình mong cầu, mình tham muốn, thì chúng ta thấy thỏa mãn và chúng ta thấy hạnh phúc. Và ngược lại, đồng thời ngay lập tức, khi mà chúng ta không đạt được cái mong muốn, cái mong cầu đấy, khi mà cái sự mong cầu của chúng ta không được thỏa mãn, thì ngay lập tức là sự đau khổ nó xảy ra, nó xuất hiện, nó sự tức giận. Ví dụ như khi mà chúng ta không đạt được cái mà mình mong muốn, thì ngay lập tức là một sự sân giận nó nổi lên ngay lập tức. Và cái mà không đạt được nó khiến cho chúng ta bực bội,
chúng ta tức tối, chúng ta thù hằn, chúng ta thù ghét, chúng ta nghi ngờ, chúng ta sợ hãi. Và như vậy thì chúng ta phải hiểu rằng ở đây cái sự bám chấp và sự sân giận, cái sự thù ghét, yêu và ghét, bám chấp và ghét bỏ, sân giận, nó giống như chỉ là hai mặt của cái đồng xu của chúng ta mà thôi. Khi mà chúng ta thỏa mãn thì chúng ta cảm thấy hạnh phúc. Khi mà chúng ta không đạt được, không thỏa mãn, ngay lập tức là đau khổ, và ngay lập tức là sân giận nổi lên, ngay lập tức là hằn thù nổi lên. Như vậy nó chỉ giống như là hai mặt của một đồng xu mà thôi, không có cái gì là khác biệt cả. Và chính là vì những cái hành động bám chấp, tham luyến, hành động sân giận này lên mà khiến cho chúng ta luôn luôn bị chi phối bởi những cảm xúc tiêu cực. Cảm xúc tiêu cực ở đây nó chính là thuốc độc, nó là 5 loại thuốc độc đối với chúng ta. Và vì chúng ta bị chi phối bởi 5 loại thuốc độc này mà dẫn tới là chúng ta có những cái hành động mê mờ, vô minh, sai lầm, lạc lối, và đó chính là tạo ra nghiệp. Và vì nghiệp mà chúng ta tiếp tục trôi lăn ở trong luân hồi. Cho nên là các ngài mới dùng cái thuật ngữ là cái quy trình không có kết thúc của luân hồi, hay còn gọi là cái vòng quay không có ngày kết, không có hồi kết của luân hồi. Bởi vì cái chuỗi sự việc nó dẫn dắt như vậy, nó khiến cho chúng ta không kết thúc được, không thoát ra khỏi cái chuỗi mê mờ, lầm lạc, ảo tưởng, sai lầm và tạo nghiệp như vậy. Vì mê mờ, vì sai lầm, vì ảo tưởng, vì ngu dốt, cho nên là chúng ta không hiểu được chúng ta cần phải làm cái gì, cần phải ứng xử như thế nào. Cho nên là bằng cả thân, khẩu, ý của chúng ta phản ứng trước tất cả những sự việc, phản ứng tất cả những cái cảm xúc tiêu cực đó. Khi mà một người nào đó làm mà chúng ta không hài lòng thì chúng ta dùng mồm để nói những điều không hay về người đó, nói với người đó những điều không hay, thậm chí là lao đến để đánh đấm người đó, cao hơn nữa là giết người đó, trả thù người đó. Và tâm của chúng ta nghĩ những điều rất xấu, những điều rất không hay cho người đó. Như vậy là vì chúng ta vô minh mà dẫn tới suy nghĩ của chúng ta sai lầm, lời nói của chúng ta thì thô ác, độc ác, và hành động của chúng ta thì làm hại người khác. Cho nên là vì sự sai lầm đấy, cả thân, cả khẩu, cả ý của mình nó càng tạo ra nghiệp xấu. Và nghiệp xấu thì nó khi mà chín muồi thì nó dẫn chúng ta đến những cõi ác, cõi xấu, và chúng ta cứ trôi lăn mãi ở trong luân hồi mà không có lối thoát, không có ngày thoát ra, cứ trôi lăn mãi như vậy. Khenpo. And then the teaching says, Yenpe does was min betse, kamcha dung idaso, skill na tekum yaringaso. So when the fruit of this clinging ripens, when the fruit of the attachment towards oneself and aversion towards others, when you engage on those karma, try to protect oneself with a strong attachment and try to take a revenge towards with your enemy, when the result ripens, when the fruit of the clinging, that is the strong attachment, clinging ripens, then you are born a hungry ghost, tormented by craving. You are hungry and thirsty, how terrible. So it means when the result ripens, that means little, when you will, it means when the result is ripened, you will be born in the hungry ghost rams, and then you will be tormented with all the hungry and thirsty, how terrible that is. But at the present moment, when you crave for something, when you have a strong desire to something, at the very moment your mind is so disturbed because of that strong attachment towards something.
your mind is not balanced at that moment. It also makes you so miserable at this present moment. And of course, in future, you will be born in the hungry ghost. And because of that, the hungry and thirsty, these are the results. So that is terrible. You will be terribly suffer in that realms. So one has to understand that, because of this strong attachment toward something will makes you suffer at the present moment as well as in the future. In the next life, you will be born in the hungry ghost realms. So that is how you will suffer. Yeah, Khenpo. Ở đây thì Đức Phật Phổ Hiền chỉ ra cho chúng ta rằng là khi mà chúng ta mong cầu một cái điều gì đó thì ngay vào cái thời điểm mà chúng ta mong cầu ấy, thì tâm của chúng ta đã bị xáo động một cách rất là mạnh mẽ rồi. Khi đó thì tâm của chúng ta không còn bình yên nữa, tâm của chúng ta không còn cân bằng nữa. Và ngay vào cái thời điểm mà khi mà một cái tham muốn nó nổi lên ở trong tâm của chúng ta, thì vào chính cái thời điểm hiện tại này thì tâm của chúng ta đã bị xáo động, tâm của chúng ta đã bị mất cân bằng rồi. Và ngay lúc này thì khổ đau nó đã nổi lên ở trong tâm của chúng ta rồi, không cần chờ đợi lâu hơn nữa. Nhưng mà khi mà tất cả những cái điều mong cầu đấy nó không đạt được, dẫn đến sự thất vọng, sự đố kỵ, sự sân giận, sự trả thù của chúng ta bằng thân khẩu ý của chúng ta, thì khi mà nghiệp quả nó chín muồi rồi, tức là tất cả những cái nghiệp mà chúng ta đã gieo vì sân giận, vì đố kỵ, vì muốn trả thù đó, nó chín muồi rồi, thì khi mà chúng ta chết đi thì ngay lập tức là nó khiến cho chúng ta bị đọa lạc. Và chúng ta đọa vào đâu? Chúng ta đọa làm quỷ đói. Làm quỷ đói tức là luôn luôn bị đói, bị khát. Và khi mà chúng ta đã bị đọa làm quỷ đói thì chúng ta phải chịu đựng rất nhiều cái khổ đau. Khổ đau không thể chịu đựng được. Khổ đau vì chúng ta không đạt được cái điều mình mong cầu. Như vậy là khi mà cái tham muốn, cái dục vọng của chúng ta nổi lên, nó đã làm cho chúng ta đau khổ rồi. Và cái kết cục của cái sự thất vọng đấy nó dẫn đến chúng ta phải đọa lạc ở trong cõi quỷ đói, quỷ khát và rất nhiều khổ đau. And then Tangi Ngài Monam Ge Docha Jimba Senjanam Dobe Dunga Chirmabang Docha Jimba Tsulmalang. So by my aspiration prayer of the Buddha Kunta Sangpo, you sentient beings with desire and clinging, neither reject the yearning of desire, nor accept clinging to desire. By relaxing your mind in its own natural state. Okay, firstly, you interpret this one, and I will explain in detail. Yeah. Ở đây chúng ta đọc tiếp cái lời nguyện của Đức Phật Phổ Hiền là gì? Qua lời nguyện của Phật Phổ Hiền, nguyện chúng sinh tham luyến và thèm khát vì bám chấp, không chối bỏ những khao khát thèm muốn đó mà cũng không chấp nhận chúng. Hãy buông lỏng tâm thức trong trạng thái tự nhiên của tâm, thì sau đó tánh giác của bạn sẽ có thể tự an trú. Nguyện bạn đạt được trí huệ phân minh hoàn hảo. Chúng ta chú ý lắng nghe cái đoạn này và thầy sẽ giải thích cho chúng ta hiểu. Okay, so here this techniques here, it says the technique, this technique and this teaching is about vipassana, the real vipassana practice. The instruction in vipassana you can see everywhere. Whenever it comes to cut the root or to cut the ignorance from your mind, to eliminate all this afflicted emotion, it comes the practice of the vipassana mostly. So here it also neither reject the yearning of desire. When every sentient beings in this world, we all have this kind of afflicted emotions, especially clinging and attachment, desire. Of course, there is ignorance, but the result of ignorance, there
are kind of dualistic mind and also desire towards all these things, object. So all the sentient beings possess those desire, afflicted emotions. So when the attachment arises in your mind, it says, neither reject the yearning of desire. Do not think that, oh, it is bad, you know, or you do not think that, oh, it is so bad, and you try to abandon, try to do something with that. Do not do that. You must, here it says, neither reject the yearning of desire, means just to understand that you have now in your mind, you have this attachment, desire. So try your best to see the reality, understand that the present moment you have that desire, and do not do anything. Try just see the reality as it is. You have a desire, see the reality as it is, and do not react with aversion. Rejecting here, it means here, reject the yearning of desire. Do not react with your aversion. Try to understand the present moment that you have the desire, and not to react with your aversion. Just be in a state of your mind, the actual mind. Just to understand the reality of that attachment and not to react. Be in an equalization or equal. That is what it says. Then and also nor accept the clinging of desire. It means also do not react with attachment. Of course, when you have attachment at the very beginning, of course, we react with many things because we are the beginner, But as when you practice it in your daily life, then your mind becomes stronger. You strengthen your mind. You strengthen that equality, and then you will be able to be in an equal state of the mind. It means not to accept those attachment and not to react with your desire, just to understand the present moment. I have attachment in my mind, and not to react with your body, speech, and mind. Just be aware of that, with that awareness. Just to be with the awareness. That is how you can able to eliminate those gross, strong attachment, and later you can able to be equalized with the present moment, because you can strengthen your mind in your daily life. So these are the pure Vipassana technique. If you do such and such, of course, it will give you a lot of good result in the present moment as well as in the future, because these are all happen in your body. Whenever you have an attachment in your mind, you will have a sensation in your body, a kind of good sensation. Can be a bad, gross or bad sensation, whatever. But if you're aware with that sensation and not react with all this sensation, then it will eliminate all this attachment and impurities of the mind. So one must understand this technique. It is really very important to all of us. Yeah, Khenpo Lạc. Ở đây nếu như mà quý vị nào mà đã từng nghe thầy giảng về kỹ thuật thiền Vipassana, tức là thiền quán ấy, thì quý vị sẽ thấy rằng là những cái lời dạy của Đức Phật Phổ Hiền ở đây là chính là các kỹ thuật thiền Vipassana, không có sai khác một tí tẹo nào cả. Quý vị đọc lại kỹ cái lời cầu nguyện của Đức Phật Phổ Hiền ở đây nhé, là qua lời nguyện của Phật Phổ Hiền, nguyện chúng sinh tham luyến và thèm khát vì bám chấp, không chối bỏ những khao khát thèm muốn đó, mà cũng không chấp nhận chúng,
hãy buông lỏng tâm thức trong trạng thái tự nhiên của tâm, thì sau đó tánh giác của bạn sẽ có thể tự an trú. Nguyện bạn đạt được trí huệ phân minh hoàn hảo. Ở đây từng lời từng chữ một chính là từng bước của kỹ thuật thiền Vipassana. Quý vị nhớ trước đây thầy vẫn giảng là thiền Vipassana là gì? Là chúng ta hãy cảm nhận tất cả những điều mà xảy ra trong tâm thức của mình, cảm nhận tất cả những điều xảy ra trên cơ thể của mình. Nhưng dù điều đó là một điều tốt đẹp, khiến chúng ta cảm thấy phấn khởi, vui vẻ, khoan khoái, hài lòng, sung sướng, thì chúng ta cũng không phản ứng với nó. Ngược lại, nếu đó là một suy nghĩ tiêu cực, một cái cảm giác không được tốt đẹp, bởi vì bất cứ khi nào mà tâm thức của chúng ta có phát sinh một cái suy nghĩ, một cái tư tưởng, thì ngay lập tức là trên thân thể của chúng ta nó cũng sẽ xuất hiện những cái cảm xúc tương ứng như vậy đối với cái cảm nghĩ ở trong tâm của chúng ta. Nhưng chúng ta không được bám chấp vào những cái cảm xúc khiến cho chúng ta cảm thấy sung sướng, hạnh phúc và thỏa mãn. Đồng thời cũng không được phản ứng một cách tiêu cực, sân giận, ghét bỏ, bực bội, tức tối với những cảm xúc khiến cho chúng ta cảm thấy không vui, không hài lòng, không thích thú. Như vậy ở đây là gì? Khi mà chúng ta biết, chúng ta ý thức được, chúng ta hiểu được điều gì đang xảy ra ở trong tâm của chúng ta và điều gì đang xảy ra ở trên thân thể của chúng ta, thì chúng ta chỉ cảm nhận để đấy, hiểu nó thế thôi, chứ chúng ta không phản ứng với nó. Thì đấy chính là kỹ thuật thiền Vipassana. Ở đây cái lời, chúng ta đọc lại cái lời dịch tiếng Việt nó hơi khó hiểu một tí, là nguyện chúng sinh tham luyến và thèm khát vì bám chấp, tức là bám chấp là chúng ta bám chấp vào tài sản, của cải, danh vọng của chúng ta, không chối bỏ những khao khát thèm muốn đó. Tức là chúng ta biết là mình có những cái tham muốn đấy, mình thích cái này, mình thích cái kia, nhưng mà mình cũng không chối bỏ nó, tức là mình vẫn để nó diễn ra nhưng mình không phản ứng với nó, mà cũng không chấp nhận chúng, tức là không loại bỏ, không từ bỏ nó. Mình biết là mình đang thích cái này đấy, nhưng mà mình cũng không cố gắng gạt nó đi, mà cứ mặc kệ nó, cứ để cho nó tự nhiên như vậy. Thì đấy chính là kỹ thuật thiền Vipassana. Bởi vì là sao? Ở vào cái giây phút hiện tại, khi mà tâm thức của chúng ta và thân thể của chúng ta có bất cứ cái cảm xúc gì, thì chúng ta hãy để cho nó tự nhiên, chúng ta không phản ứng với nó. Và khi mà tâm thức của chúng ta luyện được tâm của chúng ta là không phản ứng lại với những thứ mà chúng ta yêu thích, và không phản ứng tiêu cực với những thứ mà chúng ta không thích, thì mỗi một ngày trôi qua, khi mà chúng ta luyện như vậy, thì tâm thức của chúng ta nó sẽ trở nên rất là cân bằng, nó rất là an nhiên tự tại. Dù là điều tốt xảy ra hay điều xấu xảy đến, thì tâm thức của chúng ta nó cũng không bị hỗn loạn, nó cũng không bị sao nhãng, nó cũng không bị rối loạn, và tâm của chúng ta luôn luôn ở trong trạng thái an nhiên, tự tại, tĩnh tại và cân bằng. Thì đấy chính là kết quả của thiền Vipassana. Và nhờ tâm thức của chúng ta luôn ở trong trạng thái cân bằng, tĩnh tại và như vậy, cho nên là chúng ta mới không bị rối loạn trước bất cứ một điều gì xảy ra ở trước mắt của chúng ta. Và đấy chính là cách luyện tâm thức của chúng ta. Và khi mà tâm thức đã an nhiên tự tại rồi, thì đương nhiên là trí tuệ của chúng ta phát triển. Và trí tuệ của chúng ta phát triển thì tức là chúng ta nhận thức được bản chất thật sự của mọi sự vật và hiện tượng ở trong thế gian này, không có gì là khác biệt cả. Và như vậy thì chúng ta loại trừ được những cái điều bất tích của tâm thức của mình, và chúng ta tịnh hóa được tâm thức của mình. Nhờ đó mà chúng ta chứng được cái bản tâm an nhiên tự tại, cái bản tâm thực sự của chúng ta. Thì đấy chính là lời cầu nguyện của Đức Phật Phổ Hiền. Khenpo. And then sheparanso lobai riparanso zingyuna kunto she topal shows. So by relaxing your mind in its own natural state,
you will realize the natural state of awareness. May you attain discerning primordial wisdom. So when when your mind is balanced, it means when your mind is not reacting with aversion or you are not reacting with desire, because our habitual tendency, habitual patterns of the past is always react with aversion or with desire. Because whenever we see something, if you see a beautiful form, beautiful sound, or good taste, or whatever the sensual, the five object of the sensual pleasures, you will react. Either you will react with desire, or you will react with aversion, because that's the habitual tendency, habitual patterns of ours. When you see a beautiful flower, you will react with the attachment, desire. You want to get it. You want to, all these things. Everything's happened like that. When you face or when something happen, a bad situation or whatever, you wanted to get rid of that. You will react with the aversion. These are the habitual patterns. So by relaxing your mind means when you release your mind with the equality, the equal state of the mind, it means without reacting with no reaction of any desirable or undesirable, equal state of mind, just to be aware, not to react with aversion or not to react with desire. This balanced mind, by relaxing your mind in its own natural state. So when you relax your mind without having any kind of reaction, just to aware the present moment, this is called relaxing your mind to your own natural state. Rikpa's Rangsu Singh, you will realize the natural state of awareness. Now, when you do not react, when you are not multiplying your afflicted emotions, such as desire or anger or aversion, when you are not multiplying it, then your mind is equal now. Your mind is the state of the mind which we call the equality. So with that mind, you will realize the natural state of awareness. Just to be aware of whatever arising, passing, whatever it is, just to be aware. That is what the great master of the Dzogchen Pa or the Mahamudra, it says, leave your mind in the nature, leave your mind without having any reaction towards the natural nature. Leave your mind form in the form without reacting. It's like, it mostly like something appears in a mirror. You can see in a mirror, there are many things appears. You can see reflection here, but the mirror doesn't have any kind of attachment, any kind of aversion towards these appearances. Similarly, you should relax your mind to all this nature without having any kind of aversion towards it or attachment towards it, just to be relaxed on this natural state, so that you will realize the natural state of awareness. May you attain discerning primordial wisdom. May you all attain this primordial wisdom. That is the aspiration prayer of the Buddha Samantabhadra. So that is also the way that we can realize, we can understand the nature, understand the reality as it is without reacting on it. You will be able to understand the reality of the present moment, which is impermanent, as well as the ultimate truth, which is beyond this samsara. So that is the way to realize it. That is how
we have to practice it. That is the aspiration prayer of all Buddhas, so that we can attain those wisdom. Yeah, Khenpo. Ở đây chúng ta rất chú ý đến cái câu gần cuối cái đoạn kệ này là hãy buông lỏng tâm thức trong trạng thái tự nhiên của tâm, thì sau đó tánh giác của bạn sẽ có sự tự an trú. Nguyện bạn đạt được trí huệ phân minh hoàn hảo. Thì đây chính là cái lời cầu nguyện của Đức Phật Phổ Hiền, nhưng đồng thời cũng là lời dạy của tất cả chư Phật đối với chúng ta. Làm thế nào để chúng ta đạt được trạng thái an nhiên tự tại? Làm thế nào để chúng ta có được cái sự tĩnh tại, cân bằng của tâm thức của chúng ta? Và nhờ đưa tâm thức của chúng ta thoát khỏi trạng thái, hai cái thái cực, đấy là tham luyến, tham muốn và sân giận, ghét bỏ, để đạt được trạng thái an nhiên tự tại của tâm thức của chúng ta. Khi mà chúng ta thả lỏng tâm, không để cho tâm bị chi phối bởi những mong cầu, những tham luyến, những bám chấp, hay là để cho tâm bị chi phối bởi những cảm xúc tiêu cực như sân giận, như ghét bỏ, như hận thù, thì tâm thức của chúng ta sẽ đạt được trạng thái an nhiên tự tại. Và từ cái trạng thái an nhiên tự tại đó chính là trạng thái bản nguyên, nguyên sơ, nguyên thủy của tâm thức của chúng ta. Nhờ đó mà chúng ta nhận thức được sự thật của mọi hiện tượng khách quan. Chúng ta hiểu được bản chất của mọi sự vật và hiện tượng đều là vô ngã, vô thường. Và chúng ta hiểu được sự thật tuyệt đối của mọi sự vật và hiện tượng, vượt qua, vượt lên trên cái luân hồi này. Như vậy ở đây chúng ta phải hiểu rằng là vì vô minh, vì mê mờ mà chúng ta đã phát triển những cái thói quen, những cái hành động tạo nên tập khí của chúng ta. Và tập khí của chúng ta thì luôn luôn bị chi phối bởi hai thứ là yêu và ghét, hay là thích và không thích. Khi mà mắt của chúng ta nhìn thấy một bông hoa đẹp thì ngay lập tức là cái ham muốn nổi lên, là muốn có được, muốn sở hữu được cái bông hoa đấy. Ngược lại, khi mà chúng ta nhìn thấy một cái điều gì đấy rất là xấu xa, rất là kinh sợ, rất là ghê sợ, thì ngay lập tức chúng ta cảm thấy kinh khủng, sợ hãi và muốn thoát khỏi cái điều kinh sợ, sợ hãi đó ngay lập tức. Như vậy là tâm thức của chúng ta luôn luôn phản ứng theo cái tập khí của chúng ta, tức là theo thói quen của chúng ta. Mà tập khí là do chúng ta huân tập, chúng ta tích lũy từ trong một thời gian rất dài, từ trong nhiều đời, nhiều kiếp, và khiến cho chúng ta luôn luôn phản ứng trước mọi cái sự vật và hiện tượng với một cái tâm tham luyến, bám chấp, mong cầu, hay là một cái tâm xâm giận, ghét bỏ, thù hằn. Thì đó là những cảm xúc tiêu cực của tâm, cảm xúc ô nhiễm của tâm, và chúng ta cần phải tịnh hóa nó. Và tịnh hóa nó như thế nào? Tức là ngay trong thời điểm hiện tại này, chúng ta hãy cảm nhận để biết được điều gì đang diễn ra trong tâm của mình, điều gì đang diễn ra trong thân của mình, nhưng không phản ứng lại trước tất cả những cái nhiễm ô đó của tâm thức, không phản ứng lại trước tất cả những cái cảm thọ của thân của chúng ta, mà hãy để tâm của chúng ta an nhiên, tự tại, tĩnh tại, cân bằng, để qua đó chúng ta nhận thức được cái sự thật tuyệt đối, sự thật tối thượng, và nhận thức được cái bản chất thật sự, cái bản tâm nguyên sơ vốn có của chúng ta. Thì đấy chính là lời dạy của Đức Phật Phổ Hiền, nhưng cũng đồng thời là lời dạy của tất cả chư Phật đối với chúng ta, con đường để tịnh hóa tâm thức của mình, con đường để hiểu được cái bản tâm thật sự của mình. Khenpo. Okay, guys, so I'm gonna stop here as we have a limited time. So Yeah. I hope that everyone understand about the teaching of Buddhism. Khenpo. Rất mong là thầy giảng rằng là
chúng ta hình dung là cái gương khi mà nó soi chiếu mọi sự vật và hiện tượng, thì tất cả mọi sự vật và hiện tượng đều phản chiếu ở trong cái gương đó. Nhưng mà bản thân cái gương đấy thì nó lại không có một cái tâm bám chấp hay là cái tâm mong cầu có được cái sự vật hiện tượng đó. Thì tâm thức của chúng ta làm sao cũng phải giống như cái gương đó, nó phản chiếu tất cả mọi sự vật và hiện tượng, nhưng mà nó cũng không bám chấp hay nó cũng không yêu thích, nó không sân giận đối với tất cả sự vật hiện tượng đó. Và khi đó thì chúng ta sẽ nhận thức được cái sự vật hiện tượng. Và tất cả những bậc thầy, bậc đạo sư của Dzogchen hay là Mahamudra, tức là đại thủ ấn, thì các ngài đều dạy rằng là hãy để tâm thức của chúng ta tới cái trạng thái tự nhiên, cái trạng thái nguyên sơ vốn có của nó, để chúng ta nhận thức được sự vật và hiện tượng, nhận thức được sự thật. Bây giờ thì vì thời gian đã hết cho nên là thầy dừng cái bài giảng của thầy ở đây. Khenpo. Okay, so I'm going to stop here. So as we have limited time as usual, so I will continue in next week. So I hope that everyone understand about the teaching. And lastly, I would like to dedicate the merit for the all beings. Thầy hy vọng là thông qua cái bài giảng của thầy thì quý vị đã phần nào hiểu được cái ý nghĩa của cái lời cầu nguyện của Đức Phật Phổ Hiền, và thầy sẽ tiếp tục giảng cái bài lời cầu nguyện của Đức Phật Phổ Hiền vào tuần tới, vào thứ ba tới, và thầy hy vọng là quý vị sẽ cảm thấy cái bài giảng này nó hữu ích. Và bây giờ thầy sẽ hồi hướng công đức vì lời lạc của tất cả các chúng sinh hữu tình. Sonamde Tamjezi Bani Domini Beda Nambanja, the Givana Jebon to buy Sibet only to a show, and Jambal Bowaji that came but good to number the Dagungi Jason Dalo Jingi what the Datam Gerabdo. Okay, everyone, I'll take rest. I'll see you next week. Thầy xin cảm ơn rất là quý vị đạo hữu và xin hẹn gặp lại quý vị đạo hữu tuần tới, và chúc quý vị đạo hữu ngủ ngon. Thank you so much, Khenpo.